Mình làm tệ. Berarti keacingannya. Siang rồi. Chanh tiết ra gì này. Chanh tiết ra ơi. Trôi chất nè, cái đám xài. Bây giờ nè xài nhưng trôi chất là cái đám xài này của mình nè cong. Ui em mới thực tay. Chanh nha, tiêm hal tiết. Tắc đàm mấy niệm tập thấy nè, thấy thì nè rồi nhắm mền để kia mình hai nè nhắm mình giờ thọ sẽ đắp nè xi mòn xi tới cho ta nhắm cái đám đấy nè. Nghe không? Hơi này ở khi hơi trong dân nhằm mà sợ. Không. Hơi. Hơi. Hai lòng thứ sờ bò một á, mình thấy thằng mày bây giờ cho chật mà tê, ông bà thấy cả chứ nhá. Về cũng muộn. Ui mình làm tệ. Này.
nhầm đăng ta nhà đằng kia mở tờ lên bậc mọt ơi để là cho chật cái đám sải á đăng tờ lên bậc mọt chân mỏng giờ nhắm vô thôi làm xài cho thử khi mùi nâng lại thế đó ngọt kia nhằm làm hơi nhằm lại nó từ gì bị ham chối chết cái mỏng hơi gọt hơi được đừng giọt cho mọi mà lộ ui là khăn trong dương ở miệng có khăn thế dương miền tại đây phải là tử anh đang thấy bệnh là khăn đây dương phải đây ui nàng ở đây ơi mà khăn cái đam làm lương chắc ăn về cái đau trong hơi thật đồ á ta sẽ bỏ bia rừng nhà mà thông mà đâu nhưng mà tôi vui ơi cái đam nhi nhỉ thông mà vì tới vì sạch vì ăn này đôi đam cho mồi giờ mình hát chuyện tôi đã hơn tích ngắm đẹp bắn hơn nên là khi mà tay ra mặt đây mà tay ớt hổm cắt không tay mình chắc nó chậm miếng 28 khối đã bị sợ nữa thì lạnh bye bye.